Tết quê mình năm nay quá chịu chơi, tiếng nổ vang hai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhau ghé, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau, hai đẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám xin mời anh một chén, nè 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 cô sáu cùng ly ta rớt đèn. Cái riêng ly này tôi chúc giao tân lang, kích thêm ly này tôi chúc gái dài nhân, chúc hết làng ta đều ăn Tết rần rần. Sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi nhà.
Xuân năm nay tôi xin chúc muôn nơi xuân khắp mọi nơi và xuân khắp mọi nhà. Cha ơi, sao cha chưa về nhà? Chưa...
gan cả tâm.
cô, các dì. Xin kính thưa toàn thể các vị khách quý của gia đình. Hôm nay, ngày này, tháng tốt, giờ đẹp, gia đình đã tiến hành đại lễ sang bên nhà gái. Hôm nay thì đã hoàn thành chương trình. Ngày mai cũng đúng giờ hôm nay, nghĩa là 2 giờ hơn thì đoàn nhà trai bắt đầu tiến hành sang nhà gái đón cô dâu về để tổ chức lễ thành hôn. Thay mặt gia đình, tôi xin cảm ơn toàn thể các mọ, các ông, các bà, các chú, các bác, các cô, các dì, các vị khách quý đã không quản đường xá xa xôi, bớt chút thời gian và ngọc đến chung vui cùng gia đình và chúc phúc cho hai cháu. Gia đình rất là cảm ơn toàn thể các mọ, các ông, các bà, các chú, các bác, các cô, các dì cùng các vị khách quý của gia đình, các cháu thanh niên nam nữ, bạn của cô dâu chú rể. Bây giờ đã đến giờ dự tiệc, gia đình xin kính mời toàn thể các mọ, các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý, toàn thể gia đình nhà ta nâng cốc để chúc mừng hạnh phúc cho gia đình và chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Xin kính mời. Bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3, vô. 1, 2, 3, vô. 2, 3, vô. 2, 3, vô. 2, 3, vô. That's good.